Ngươi không cần đi nhanh, vì nhanh mà sai hướng thì cũng chỉ chạy tới chỗ bế tắc. Trong cuộc đời, không ai hỏi ngươi tới trước, họ chỉ nhìn xem ngươi có tới được không. Mỗi người một tốc độ, so sánh chỉ khiến ngươi thêm áp lực. Quan trọng không phải nhanh, mà là kiên trì đủ lâu để vượt qua. Có người đi trước nhưng lại dừng nửa đường, còn có người đi chậm nhưng từng bước đều vững. Không cần hơn ai, chỉ cần hơn chính mình của hôm qua. Không cần chạy, chỉ cần bước đều về phía